Hello, chào mừng các bạn đến với Vlog Series Interpreters Skills and Knowledge của kênh YouTube phiên dịch viên Interpreter Việt Nam. Đây là một câu chuyện dài tập mà tôi sẽ tâm sự cùng các bạn. Dù là các bạn là học viên, các bạn là các sinh viên đang chuẩn bị ra trường, hay là những người đang thực tập công việc phiên dịch, hay là các khách hàng đang muốn tìm hiểu thêm về bên trong nghề phiên dịch là gì, và bên trong cái tư duy của người phiên dịch hay là cái người dịch viết của mình là những điều gì xảy ra và phải chuẩn bị ra sao. Thì tôi nghĩ là những vlog series này đó là rất phù hợp với các bạn. Và hôm nay mình sẽ đi vào chi tiết một nhánh của nghề dịch. Cái sự nghiệp dịch nó rất đa dạng, đúng không? Nó cũng có chia nhánh, thì chúng ta tạm chia nhánh đó là dịch nói, dịch viết. Thì hôm nay tôi sẽ nói về dịch viết. Người ta còn gọi nó là biên dịch, hoặc là dịch tài liệu. Dịch tài liệu thì nó không có bao quát hết được. Ví dụ như chúng ta nói rằng dịch nó rộng lắm. Nó có thể bao gồm từ một chữ cũng là dịch. Ví dụ nói rain, trời mưa rồi, thì cũng là dịch. Hay là một cái câu ngắn ngắn vài ba chữ nhưng mà thực ra rất là khó dịch của một cái slogan nào đó của một công ty thì cũng là dịch. Rồi một cái cuốn tiểu thuyết dài hàng ngàn trang thì chúng ta cũng dịch. Như vậy cái dịch tài liệu ở đây á, và dịch văn bản, chúng ta tạm gọi là dịch văn bản đi cho nó thống nhất với nhau. Nếu các bạn lần đầu tiên đến với phiên dịch viên.com Interpreter Việt Nam thì các bạn hãy xuống xem cái phần mô tả, sẽ có những cái link về các bài nói trước, và tôi đã nói về nghề phiên dịch nó khác với biên dịch như thế nào. Hôm nay tôi sẽ nói chuyên về biên dịch và nó phân mảng ra chút xíu nữa. Biên dịch hay còn gọi là dịch viết, dịch tài liệu, dịch văn bản thì thật ra là nó là không có gì mới cả, và xuyên suốt trong cái quá trình trao đổi ngôn ngữ thì người ta đã làm rồi, làm trước khi là có dịch nói nè các bạn ha. Cái tính phổ biến của nó là cái tính phổ quát của nó, có nghĩa là nhiều người có thể tiếp cận được với văn bản viết, đúng không? Do đó, và cái gì mà viết xuống thì mang tính chất là nó chính xác, nó không có gây hiểu nhầm. Ví dụ như một cái bản mô tả về máy móc đi, thì các bạn thấy là nói, người ta hình dung ra không? Hay là nên có một cái văn bản in hay là văn bản gì đó để rồi có chú thích trên đó chữ ABCD, đúng không? Thì nó dễ hiểu hơn. Thì do đó cái việc dịch viết vẫn là một cái việc tồn tại rất là lâu dài đối với nhân loại. Mình sẽ tiếp tục như thế. Về tần suất sử dụng á, thì thực sự là dịch viết sẽ được sử dụng nhiều hơn là dịch nói. Do những lý do tôi nói là kiến thức nhân loại rất là nhiều, và không phải ai cũng đã nói cái gì đó để có người dịch ra, và dịch ra nhiều thứ tiếng nữa thì nó cũng không có phải là cái chuyện dễ dàng gì. Cái mà các bạn sẽ thấy phổ biến nhất là một số cái dạng mình thấy xung quanh mình, như là văn bản pháp luật nè, sách vở nè, đúng không? Rồi tài liệu học tập nè. Thì những cái đó mặc dù chúng ta có thể chuyển qua hình thức nói được hết, nhưng mà liệu có ai mà chuyển tất cả những cái tài liệu trước giờ tri thức nhân loại thành một cái video không? Tất cả thành video hết thì cũng khó, cho nên rốt cuộc lại là dịch văn bản nó vẫn còn tồn tại và sẽ tồn tại tiếp, và thậm chí nhiều hơn dịch nói bình thường ha. Các bạn sẽ hỏi tiếp là làm sao biết là bản dịch tốt? Dịch nói thì mình có thể đánh giá được là người đó nói có tốt hay không ha, hay là mình so sánh được ngay. Còn bản dịch tốt, bản dịch viết mà tốt là bản dịch như thế nào? Tôi định nghĩa bản dịch tốt là bản dịch nó tiếp cận được với người đọc, có nghĩa là nó phù hợp với hoàn cảnh, phù hợp với văn phong, phù hợp với cái ngôn ngữ đó và cái loại tài liệu đó. Ví dụ chúng ta không thể mong đợi là một cái dạng như là legal, một văn bản luật mà nó lại mang tính khôi hài được, đúng không? Hay ngược lại, chúng ta không thể mong đợi một cái câu chuyện cười mà nó lại quá sức trang nghiêm, đọc không được ha. Như vậy thì đó là tính phù hợp. Tôi nghĩ là phù hợp là cái chuyện quan trọng nhất ở đây. Tính phù hợp thì các bạn thấy nè, không phải ai dịch loại gì cũng được nha. Ví dụ một bạn nào đó có ham mê nấu ăn thì tất nhiên dịch cái tài liệu nấu ăn sẽ rất tốt, tốt hơn là cái người chưa bao giờ nấu ăn, cũng thậm chí không biết cái chảo ra làm sao mà dịch về nấu ăn, đúng không? Thì nói chung là chúng ta dịch được cả từ điển rồi các thứ, nhưng mà dịch nhiều khi chúng ta không hiểu hết vấn đề, nó ra nó không có hợp lý ha. Rồi một cái văn bản về sử dụng máy tính đi, chúng ta phải có đúng cái từ ngữ, đúng cái người tiếp nhận đó họ yêu cầu, chứ chúng ta không phải cùng một cách tiếp cận là dịch bay bướm bay bổng, dịch một cái hướng dẫn sử dụng user's manual của máy tính được, đúng không? Do cái chuyện mà tiếng Việt mình có một câu là bút sa gà chết, đúng không? Thành ra là không có chuyện suy diễn được. Các bạn thấy không? Có thể là người ta sẽ lấy một cái văn bản gốc, người ta so sánh với văn bản dịch ra, tức là ngôn ngữ nguồn, ngôn ngữ đích, và có thể so sánh đối chiếu được. Và những cái gì viết xuống rồi là nằm ngay đó.
cái tâm lý của loài người á, thì vẫn là gì? Những cái mà thể hiện trước mặt họ thì là chắc chắn. Ví dụ văn bản thể hiện bằng giấy trắng mực đen, những cái gì chúng ta viết ra là nó phải có cơ sở. Chúng ta không thể bịa ra một cái chữ mà người khác không dùng. Thật ra gần đây cũng có một số tranh cãi là cái chữ A nó mới đúng, cái chữ A phẩy đó không đúng. Nhưng mà tôi nói các bạn cái gì mà người ta sử dụng nhiều thì khả năng nó đúng cao. Đúng. Cho nên là bây giờ hãy đừng có tranh cãi mấy chuyện đó nữa. Tức là cái chuyện chữ nào mà nó được sử dụng thường, cách nói nào sử dụng thường thì nó có khả năng đúng cao. Tôi không nói là đúng 100%, có thể nó vẫn sai. Nhưng mà sai lâu ngày thì có thể thành đúng. Chỉ nó là một chuyện khác. Cơ sở của việc đánh giá đúng hay sai nằm ở đâu? Chúng ta đứng trên vai người khổng lồ các bạn chúng ta không phải đứng một mình, chúng ta không có phát minh lại bánh xe giống như tôi có nói trong một cái video gần đây. Thì đã có người dịch trước chúng ta rồi. Người đó, một là làm trong cái ngành đó, hai là làm chuyên gia về ngôn ngữ. Họ đã đưa ra những cách dịch, những từ điển, những cái thuật ngữ rồi, và chúng ta làm theo. Và nếu chúng ta cẩn thận hơn nữa thì tham khảo rất nhiều tài liệu trên internet. Bây giờ thì đối với một từ khóa, một từ bất kỳ các bạn lên thì có vài chục triệu kết quả là chuyện có thật, đúng không? Như vậy thì không thể nói rằng tôi tìm không ra tài liệu tham khảo. Tài liệu tham khảo chắc chắn nằm ở đâu đó. Và nếu chúng ta dịch cho một khách hàng thì khách hàng đó sẽ cung cấp chúng ta một số tài liệu có liên quan rồi. Thành ra chúng ta phải căn cứ vào đó làm cho nó đúng, làm cho nó được chấp nhận, chứ không thể nào mà chúng ta cứ tự cho rằng mình đúng được Cái dịch nó khổ vậy, tức là chúng ta không phải tự là người viết ra văn bản đó. Chúng ta đang dịch, tức là mình đem ý nghĩa sang một ngôn ngữ khác và theo lời của ông ABC đó, không phải là lời của ông đang dịch. Thành ra cái tôi của người dịch á, nó có xuất hiện, nhưng nó chỉ xuất hiện trong những văn bản đòi hỏi tính sáng tạo thôi các bạn, chẳng hạn văn học. Còn nếu mà sáng tạo theo kiểu mà dịch ở nhà máy thì tôi nghĩ chắc là hơi khó chắc là không thể chấp nhận được luôn á chứ. Rất nhiều bạn sẽ thắc mắc kế tiếp là người biên dịch cần học những cái gì. Thì ở đây chúng ta sẽ phân làm 3 giai đoạn đi ha. Thấy một văn bản thì chúng ta đọc trước cái đã, đọc trước để hiểu cái đã. Xong rồi sau đó chúng ta phải hiểu thấu đáo, xong rồi trong đầu mình nó mới có tư duy, nó mới process, có một cái process. Động từ là process, danh từ là process. Thì nó mới process ra cái chuyện dịch như thế nào, là sắp xếp lại cấu trúc, rồi cái cụm từ này ráp với cụm từ kia, sau đó văn bản gốc nó như thế này nhưng văn bản dịch phải như thế này. Chưa xuất hiện kết quả nha, kết quả chưa xuất hiện. Rồi giai đoạn thứ 3 mới là diễn đạt. Cái diễn đạt này nè mới chính là nơi các bạn thể hiện mình là ai, mình học được những gì, mình tham khảo những gì đây nè Chứ cái chuyện bạn hiểu thì rất nhiều người nói rằng tôi hiểu Rất nhiều người nói là tôi hiểu, nhưng mà hiểu tới mức độ nào, hiểu có diễn đạt được không là chuyện khác. Cũng giống như các bạn nghe một lúc thì các bạn hiểu được, nhưng mà các bạn dạy lên người khác một cái môn đó được không? Người ta có một câu nói nữa là the best way to learn is to teach. Cái cách mà học tốt nhất là phải đi dạy người khác lại cho mình thấu đáo cái gì mình đang hiểu. Nói bây giờ mình chẻ sợi tóc ra làm tư một chút xíu. Chẻ sợi tóc làm tư là một thành ngữ của tiếng Pháp các bạn nha. Nói về văn hóa, tức là nếu mà nói giai đoạn mà đọc hiểu chúng ta đi sâu vào nó nữa, chẻ nó ra một chút xíu nữa thì nó sẽ có nè. Đọc hiểu thì sẽ bao gồm cái kiến thức ngành nào, từ ngữ chúng ta có biết chưa, khái niệm chúng ta có biết chưa. Như vậy đó mới là hiểu. Và cấu trúc câu, chúng ta phân biệt luôn cấu trúc câu nữa. Cấu trúc câu hồi xưa mình gọi là grammar, đúng không? Bây giờ các bạn vẫn gọi là grammar. Grammar thật ra nó nằm trong cấu trúc câu chứ đâu. Chắc là tôi sẽ làm một cái vlog nữa nói về chuyện grammar hay là cấu trúc. Bởi vì những cái mà chúng ta đưa ra quy luật thật ra là quy luật đúc kết từ ngôn ngữ tự nhiên mà. Đâu phải có ai đó đưa ra một cái quy luật rằng tất cả mọi người phải nói cách này, đâu có nói gì được. Grammar nó là tóm tắt của ngôn ngữ tự nhiên. Như vậy thì chúng ta quan tâm tới chuyện mà expression, cái cách diễn đạt nhiều hơn là những cái rules, đúng không? Dĩ nhiên là người dịch giỏi sẽ là không bao giờ lăn tăn về grammar cả. Tất cả nằm trong đầu rồi, master hết rồi thì mới dịch được. Nếu mà ở giai đoạn dịch mà các bạn còn băn khoăn là cái này trong ngữ pháp gọi là danh từ gì đó, thì thật sự là các bạn chưa có nắm được rồi, đúng không? Cái gì nắm trong đầu mình thì mình sẽ không cần phải định nghĩa ra nó là gì nữa, mà nó cứ tự nhiên mà trôi chảy thôi. Rồi trẻ làm tư tiếp ha. Tới giai đoạn kế tiếp, tới giai đoạn mà process. Tới giai đoạn processing này mình làm gì? Giống như xử lý vậy đó.
thì đưa nhập thông tin vô thì bộ não xử lý. Bộ não xử lý, nói thật các bạn luôn nha, khoa học vẫn xem đó là một cái black box, một cái hộp đen, chưa ai biết nó xử lý làm sao trơn. Chỉ biết là thần kinh của chúng ta, bộ não chúng ta, nó nhận tín hiệu và nó liên kết với những thành phần khác trong não, những cái tín hiệu đó nó chạy, đó là tạo ra những cái chất hóa học, rồi chất hóa học này nó tác động cái chất kia, rồi nó đưa ra một cái phản ứng. Nghe phức tạp quá, cái này thôi các bạn học về y khoa tốt hơn ha. Tôi sẽ nói ít ít thôi, nói nhiều quá các bạn nghe ủa sao là đi qua y khoa. Rồi, như vậy cái black box này nó đưa ra một cái lựa chọn, mà lựa chọn đó trong ngành dịch thì nó gọi là lựa chọn có thể đoán được. Nó là một cái educated guess, tức là một cái suy đoán có cơ sở. Tại vì biết là dựa trên những cái gì mình đã đọc, những cái tài liệu mình đã học, những cái thuật ngữ mình đã xem, thì cái process ở đây nó khá là chắc chắn, mình đoán được một chút xíu ha. Rồi, tới giai đoạn thứ ba, chị sẽ tốt làm tư tiếp. Giai đoạn này á, là giai đoạn viết ra, tức là diễn đạt. Đôi khi cấu trúc câu ở ngôn ngữ nguồn không giống với cấu trúc đầu ra ở ngôn ngữ đích, nhưng chuyện đó là bình thường để chúng ta chọn cái chuyện nó gọi là priority, ưu tiên á, phải hướng về phía understanding, hướng về phía comprehension, phía hiểu. Chúng ta không thể copy y chang một cái câu dịch rất là sát, nó gọi là grammatically correct nhưng mà lại không có ý nghĩa, meaningless, đúng không? Các bạn thấy thường xuyên là những câu dịch khó hiểu không? Lý do đó đó, tức là chúng ta quá trung thành thì lại không tốt, quá trung thành với câu gốc thì không tốt. Và trong giai đoạn diễn đạt này á, còn một cái mà chắc là bạn nào cũng cảm thấy ủa mình đi học ở trường đâu có học đâu, mà tại sao ra mọi người lại bắt mình làm chuyện này. Chẳng hạn như đánh văn bản ra Word xong, khách hàng mới nói là ủa cái này sao bản gốc là PDF mà sao em làm không giống, thấy khó chưa? Hay là cái này trên HTML mà lên em lên mạng em upload bài cho anh luôn đi, cho chị luôn đi, thì thấy bắt đầu chưa? Hay là ủa cái này hình ảnh sao em không có để chữ vô hình. Đó là những cái techniques, những cái công cụ, những cái khả năng mà chúng ta có thể phải tự rèn luyện đó các bạn à. Không chỉ là đánh qua Word không đâu, chúng ta còn phải trang trí văn bản, còn phải format, còn phải biết luôn chuẩn format là gì nữa kìa, tham khảo ha. Ví dụ chuẩn văn bản pháp luật là nó phải là lề bao nhiêu rồi các thứ nữa đó. Thành ra công việc dịch nó không có dễ dàng. Thời đại bây giờ thì các bạn ngồi vi tính cũng nhiều, điện thoại cũng nhiều, tức là chúng ta sử dụng mạng internet thường xuyên, rồi công cụ hiện đại quá nhiều. Nhưng cái đó cũng phải yêu cầu các bạn là các bạn phải là con người phù hợp với hệ thống đó kìa. Chúng ta sử dụng những công cụ đó ra sao, có cái gì giúp đỡ mình trong việc dịch hay không đó, thì nó cũng là những cái để giúp đỡ mình dịch nhanh hơn, tốt hơn và tham khảo nhanh hơn. Các bạn cũng nên phát triển mình về những mặt đó. Giai đoạn 3 này mà làm ổn thì sẽ là cái nơi các bạn cho người ta biết rằng mình là ai, mình dịch được tới đâu. Tôi nói trong ngành này thôi nha, chứ không có nói rộng ra cái gì quá. Chúng ta gọi là chỉ đang nói về ngành biên dịch, dịch viết ha. Tức là chúng ta khẳng định chính mình là những cái mình đã học, những cái mình tham khảo, những cái mình thể hiện ra, các kỹ năng về xử lý văn bản, hình ảnh mình rất là tốt, thì người ta sẽ thấy điều đó các bạn ạ. Đó là tôi nói về chuyện translation là dịch, dịch chữ, dịch từ, dịch câu. Tôi nhớ là hồi lúc tôi đi học thì có những người thầy mới nói rằng cái chuyện học của các em chỉ mới bắt đầu, ra trường là mấy em mới ra đời nè, mới học thật sự nè. Mấy em học trong trường chỉ là kiến thức, tức là phục vụ cho một phần duy nhất thôi, là phần gì? Phần đọc hiểu thôi à. Ra đời rồi á, đi làm rồi mới thật sự là cái nơi mà mình phải vùng vẫy. Vùng vẫy là mang nghĩa là vùng vẫy biển khơi đó nha, chứ không phải vùng vẫy bởi vì sắp đuối ha. Ông thầy nói như vậy lúc đó tụi tôi ngạc nhiên lắm. Tôi là mình nghĩ là mình được trang bị đầy đủ rồi ha, cũng không phải là nhiều lắm nhưng mà cũng đủ để làm công việc. Mà ra đời rồi mới thấy thực sự sau này á, đòi hỏi nhiều thứ lắm. Translation, và đỉnh cao hơn nữa là phải là biết edit. Edit là gì các bạn? Là chỉnh lý làm sao cho nó hay hơn các bạn à. Có một chức danh gọi là editor của một cái tòa soạn báo ha, thì chức danh đó lại là một nhiệm vụ khác, chúng ta không có nói tới, đó là một cái job khác. Còn công việc edit trong một bản dịch có nghĩa là xem nó có phù hợp chưa, nó có đúng chưa, nghĩa nó có phù hợp không, tức là so sánh cả hai văn bản mới edit, và thậm chí phải gom gọn hai câu thành một, hay là câu này tách làm đôi ra, vân vân các thứ. Đó là nếu mà chúng ta được quyền edit. Nhưng edit là một chuyện mà chỉ có những người rất kinh nghiệm mới làm được.
những người mà dám bước ra khỏi cấu trúc câu bình thường để mà phân đoạn nó ra cho tốt hơn, thì làm không khéo thì lại hỏng, đúng không? Và cao hơn nữa là một dạng mà thuật ngữ gần đây nó có nói tới, đó là transcreation. Transcreation tức là translation cộng với creation, tức là vừa dịch vừa sáng tạo. Đối với các bạn, cái này diễn ra ở đâu nhiều nhất? Suy nghĩ 1 phút, nhưng mà một phút cũng hơi lâu, để các bạn chờ trên YouTube cũng hơi lâu. Và tôi nói luôn, nãy giờ là 5 giây, 6 giây. Ok, transcreation thường thấy nhất trong các thể loại dịch dành cho motto, slogan của các thương hiệu. Và chúng ta cũng sẽ thấy là transcreation xuất hiện trong thể loại văn học đặc biệt, đó là tiểu thuyết và thi ca. Thơ chắc chắn là transcreation các bạn. Thi ca không cách nào dịch word by word được, dịch word for word, hay là thậm chí là translation cũng không được luôn. Dịch translation xong rồi edit, hỏng, không có ra thơ được. Thơ là đỉnh cao của ngôn ngữ rồi, cho nên đôi khi dịch ra nó không có make sense ở một ngôn ngữ khác đâu, phải sáng tạo thôi. Trở lại gần đây có một cái chuyện tranh cãi về chuyện sông núi trên vai á mà. Nhưng cái này là chuyện này nó dẫn tới chuyện kia ha. Tôi nói luôn, chúng ta cứ phê phán người dịch đó, này nọ các thứ, nhưng mà các bạn có thấy là một cái cụm từ như sông núi trên vai á, mà dịch không có context gì trơn, không có context, dịch sao giờ, đúng không? Thì ít ra phải nói là ai có sông núi trên vai, sông núi trên vai của ai, rồi sông núi này có phải là sông và núi không? Đôi khi chúng ta không có context, không có hoàn cảnh, cho nên đâu có dám áp đặt cái suy nghĩ của mình lên. Nó gọi là không có dám áp đặt cái suy nghĩ của mình lên cái suy nghĩ người khác. Cái này thì không nằm khuôn khổ của cái bài hôm nay về cái ngành biên dịch. Mà các bạn nào có hứng thú muốn xem á, thì chúng tôi sẽ để cái link ở dưới để các bạn vào đó link xem trên trang web của phiên dịch viên.com á, thì sẽ có một bài tôi viết về cái chuyện dịch sông và núi trên vai như thế nào ha. Chúng ta cũng sắp đến cái chỗ những câu hỏi rất là hóc búa, những câu hỏi nó gọi là không phải ai cũng có thể sẵn lòng trả lời các bạn được. Tôi sẽ nói, chúng ta là người dịch được tự do bao nhiêu trong việc chọn từ ngữ mình dịch và cấu trúc câu mình dịch? Xin thưa là không nhiều lắm đâu các bạn ạ. Tại vì nếu định nghĩa chúng ta là translator và việc chúng ta làm là translation, thì chúng ta sẽ không thể quá sáng tạo đi khỏi cấu trúc câu gốc được. Tức là cái lựa chọn chúng ta nó bị hạn chế, được quy định bởi cấu trúc câu gốc, bởi ý tưởng của cái người viết ra cái câu đầu tiên. Nếu một văn bản gốc mà nó không hay, thì các bạn dịch làm thế nào ra một văn bản đích mà nó hay được? Và nếu các bạn dịch hay hơn thì có phải các bạn đã phản cái ý của người ban đầu không? Đôi khi cái ý mình tốt lắm, dịch cho nó hay hơn, nhưng đôi khi người ta cố tình nói một câu như vậy, một câu rất là thô ráp, mục đích riêng của người ta. Có đúng không? Như vậy trở lại cái chuyện là phù hợp đó các bạn nha. Mình không có sáng tạo một cách vô lý vậy được, mình sẽ phải bám văn bản. Cái sáng tạo mình nằm ở chỗ là mình có thể biến đổi cấu trúc câu sao cho nó dễ hiểu hơn, nhưng vẫn phản ánh được tinh thần đó. Đó mới là đỉnh cao của nghề dịch nha. Tôi đang nhìn cái hướng này thì tôi thấy xa xa có một cái khẩu hiệu hay của một cái chiến dịch quảng cáo của một công ty. Nó hay cho nên tôi nói luôn với các bạn ha. Đó là drive your ambition. Tôi nghĩ là câu này nó viết tiếng Anh quá hay. Nó chơi chữ drive này nó có nhiều nghĩa. Drive là lái xe, okay. Drive là dẫn dắt, đúng không? Như vậy khi nói drive your ambition thì nó đang nói nghĩa nào chúng ta cũng chưa có biết. Nhưng mà rõ ràng đọc lên á, người mà hiểu tiếng Anh sẽ cảm thấy là wow, chơi chữ hay quá, chữ drive với ambition. Cái này khó dịch đây. Người nào biết tiếng Anh giỏi thì sẽ thấy rằng không dịch được các bạn nha. Còn người nào mà biết sơ sơ thì cái này đâu có gì hay đâu. Nó khổ vậy đó. Tức là phải biết tới mức độ nào đó thì mới thấy nó hay. Tôi xin kết thúc cái bài nói này bằng cái khẩu hiệu đó. Tức là một cái khẩu hiệu mà chúng ta cũng nên thấy rằng đây cũng là cái tư tưởng của người dịch. Chúng ta luôn luôn có cái ambition, có một cái khát khao hướng tới phía trước, và chúng ta phải hướng cái khát khao của mình vào trong công việc của mình ha. Thì câu này nó vẫn chưa dịch, và tôi cũng không có đề nghị dịch được trong một cái video ngắn như vậy. Tôi sẽ nói rằng cần phải một đội ngũ rất là đông, ngồi suy nghĩ lâu mới có thể dịch ra một câu hoàn chỉnh bằng tiếng Việt được. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi vlog của chúng tôi đến thời điểm này. Hôm nay với những thông tin tôi nói về nghề biên dịch, kỹ năng biên dịch, những cách để mà chúng ta trở thành người biên dịch giỏi hơn,
thì hy vọng đã đem lại một cái sinh khí mới, một cái sắc thái mới cho trong công việc của các bạn. Và nếu các bạn là khách hàng của chúng tôi thì cũng sẽ thấy rằng công việc này nó cũng thú vị, và cũng sẽ hiểu được một số cái khó khăn phức tạp nhất định của nghề dịch. Chúng ta có thể từ hai phía sẽ hiểu nhau hơn, có thể là có một cái cầu nối như vậy bằng cái kênh phiên dịch viên này. Cảm ơn các bạn một lần nữa, và hãy subscribe vào kênh chúng tôi để nghe tiếp những cái thông tin thú vị về nghề dịch, cũng như những cái phát hiện thú vị của phiên dịch viên. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại ở các video sắp tới. Thank you and see you again.